Chào, theo nguyện vọng của không ai khác ngoài bản thân thì tôi sẽ kể chuyện tôi tìm nhà ở Canada. Ở video trước tôi cũng có kể đến chuyện sau khi bị Madrid đối xử không được tốt cho lắm thì tôi đi xe về Canada. Đấy, chuyện như thế nào thì có thể xem video trước rồi dẫn sang video này nó sẽ đầy đủ hơn. Nhưng mà nếu mà xem luôn video này thì cũng không sao. Ở video trước thì tôi cũng có nhắc đến rồi là bọn tôi đến Canada mà chưa có nhà. Tại vì trước đấy tìm nhà trước ở Việt Nam thì bị người ta thuê trước hết mất, nhưng rồi đến sang bên này thì không biết đi đâu cả, cảm giác kiểu vô gia cư. Thì tôi lại tìm được một cái bài đăng kiểu cho thuê nhà ở trên group Pisos de Granada. Đấy là một cái nơi mà người ta hay đăng thông tin về nhà cửa lên đấy. Thì bọn sinh viên trao đổi bọn tôi thì cũng phải hay lên đấy để tìm kiếm các nơi để thuê để ở học. Những cái nơi trước đây mà tôi nhắn ở trên đấy ấy, thì họ dép rất là chậm, đúng kiểu phong cách Tây Ban Nha luôn, là hai ba kiểu sau 2-3 ngày gì đấy mới dép tin nhắn, rất là bực ấy, kiểu việc mình đang cần gấp xong các thứ. Khi mà tôi thấy cái thông báo nhà này này thì tôi cũng không có hy vọng gì nhiều đâu để cho nó không bị thất vọng, nhưng mà người ta lại dép rất là nhanh. Tôi hẹn qua xem lúc 10 giờ sáng thì cảm giác vẫn hơi sớm quá, tại vì ở đây 10 giờ người ta mới ngủ dậy. Thì hai đứa bạn tôi đi cùng, chúng nó cũng chưa tìm được nhà đâu, chúng nó chỉ đi theo để kiểu trải nghiệm đi xem nhà ấy, xem rồi là cần biết là một cái nhà cần có cái gì với cả giá tiền như thế nào để nó phù hợp ấy. Thì cái nhà mà tôi tìm thấy có giá thuê là 200 ơ, nghe cũng hợp lý. Thế lúc đầu là tôi chỉ tìm những cái nơi mà kiểu xung quanh trường, gần trường thôi ấy, thì những chỗ đấy rất là đắt. Nhưng mà tôi tìm được chỗ này cách trường tầm 1 km, đi bộ vẫn ok. Thì cái giá 200 ơ là tôi thấy là hợp lý. Thì nhưng mà tôi không biết là phòng như thế nào, để lên xem này. Thì phòng cũng khá là bé, kiểu gọi là vừa đủ chỗ để một cái giường, xong rồi có một cái bàn, xong rồi có một cái cửa sổ sáng ở đấy, rồi có một cái tủ ở bên cạnh, cái tủ rất là to. Nó to hơn phòng của tôi ở Việt Nam, mà tôi không có vấn đề gì với việc ở phòng bé cả. Đấy là mới xem trên ảnh thôi nhá, còn đâu là đến lúc sang bên này này thì lúc mà tôi đến nơi nhá, chị ý kiểu siêu nhiệt tình ấy. Chị ý thậm chí còn nhắn lúc khi nào đến thì Covid cho chị ý để chị ý chỉ đường cho mà lên. Xong tôi kiểu tôi tự đi lên tầng luôn ấy, đây là tầng 4. Lúc mà tôi lên đến nơi ấy, thì mọi người trong nhà bảo là kiểu bác chủ nhà bác ấy vừa đi xuống để đón bọn tôi rồi ấy. Tôi nghĩ kiểu ui, tại sao lại nhiệt tình thế, kiểu bọn cháu có thể tự lên mà ấy. Đấy, người ta lại còn phải đón mình cơ, cái là hơi ngại. Ấn tượng đầu là mọi người rất là nhiệt tình, rất là thân thiện ấy. Thì phòng ở ngoài trông khá là ok. Xong rồi sau đấy đi xem phòng bếp. Phòng bếp thực sự ma thuật các bạn ạ. Nó kiểu các bạn tưởng tượng nó có nồi cơm. Ở Tây Ban Nha lấy đâu ra nồi cơm mà các bạn, nhưng mà ở nhà này có nồi cơm. Xong rồi bởi vì mọi người trong nhà không phải là người kiểu người da trắng ở đây ấy, người da màu. Thế là cái chạn gia vị của họ ấy đầy đủ gia vị, kiểu các kiểu thể loại gia vị luôn. Các bạn biết là bên này da trắng người ta ăn nhạt như làn da của họ vậy. Không hẳn, có nghĩa là họ chỉ nêm bằng muối rồi ấy, thì món ăn nó chỉ có thể là siêu nhạt hoặc là siêu mặn. Mà muối nó không phải là muối ngon kiểu muối bột canh của mình đâu, mà muối nó là cái muối tinh ấy, cái muối muối biển để pha nước súc miệng ấy. Nó nêm bằng cái đấy cơ các bạn ạ. Xong rồi khi mà đến đây tôi nhìn thấy cái nồi cơm, tôi nhìn thấy cái chạn gia vị, tôi bảo thôi xong rồi, đây là địa bàn của tôi, đây là khu tao sống. Đại loại thế. Xong rồi tiếp tục là có một cái nhà vệ sinh thì rất là sạch sẽ, mà nhà vệ sinh đấy sẽ là của riêng của người thuê cái phòng này. Tuyệt vời, nhà vệ sinh riêng. Rồi tất cả các thứ đều rất là đầy đủ. Các bạn tưởng tượng đây là nhà dân, không phải là nhà cho thuê kiểu cho sinh viên tự thuê với nhau ấy, kiểu chia phòng các thứ với nhau ấy. Tại vì bình thường nếu mà bọn tôi mà thuê theo kiểu chia phòng như thế thì bọn tôi sẽ hầu như là sẽ giao tiếp bằng tiếng Anh là nhiều ấy, tại vì sinh viên trao đổi sang đây thì họ hay dùng tiếng Anh. Khá là ít người dùng tiếng Tây ấy.
Đấy, chỉ có ở với người bản địa thì mới dùng tiếng Tây thôi, nên là bọn tôi ở với người bản địa. Xong rồi tiếng Tây kiểu nói kiểu phải nói tiếng Tây hàng ngày ấy, đấy nó rất tốt, nó siêu tốt cho cái việc luyện tập tiếng Tây. Mà lại còn là nhà nhà dân, cho nên là bếp rất là đầy đủ. Sau đấy là lúc mà tôi chốt rồi là tôi sẽ thuê cái phòng này, thì bạn tôi nó cũng có hỏi là bác ơi, bác có biết ai cho thuê nhà nữa không, tại vì bọn cháu sang đây bọn cháu vẫn chưa tìm được nhà. Thế là xong rồi bác kiểu để bác lên hỏi chồng bác, tại vì ở trên nhà vẫn còn 2 phòng trống thì chưa có ai thuê, để bác hỏi xem là chồng bác có cho thuê không. Thế à, rồi bác bảo là thôi cứ đi lấy đồ đi mang sang đây đi. Thế à, lúc đấy là bọn tôi đi về, tôi mang đồ, kiểu tôi mang đồ sang thì tôi nhắn tin cho bác ấy, hỏi bác ấy là lúc nào cháu qua được. Thế là bác bảo là lúc nào cháu qua cũng được, cứ tầm chiều, chắc 2 giờ chiều cháu qua. Thì bảo với con bé bạn cháu là chồng bác đồng ý cho thuê nhà rồi nhé, mà không phải lo gì đâu. Cứ mang đồ đến đây đi, mọi người đang chờ cháu đấy. Ôi kiểu tại sao, ui, tại sao lại như thế được, tại sao lại tốt như thế được, trời ơi không thể như thế được. Các bạn có bị sốc lòng tốt không, kiểu các bạn không gặp lòng tốt nhiều, xong đến khi mà các bạn gặp lòng tốt thì các bạn lại thấy kiểu hơi nghi ngờ ấy, với cả kiểu cảm thấy hơi hơi sợ sợ ấy. Đấy, lúc đấy tôi bị sốc lòng tốt. Tôi kiểu mẹ, không lẽ mình bị lừa hay gì đấy, nhưng mà ok, mà tôi vẫn mang đồ vào, tại vì lúc đấy thì vô gia cư thì không còn gì để mất nữa mà. Thế là tôi với cả A3 bưng đồ sang đây, rồi Luciano thì cũng bưng đồ sang đây để nhờ luôn. Lúc đấy là định đi thuê nhà ở chỗ khác, nhưng mà sau đấy đến đây thì lên trên nhà hỏi bác trai và là còn 1 phòng còn lại thì cho nó thuê luôn được không. Thế bác trai kiểu ok, được. Thế là thành ra là 3 đứa lại có nhà luôn. Ảo thế nhỉ. Sau đấy là bác có bảo là vì 2 cái phòng trên đấy là vẫn đang phải dọn, vẫn đang phải chờ phải dọn ấy, đến thứ hai thì có gì là lên đấy để dọn, còn đâu là mấy cái ngày cuối tuần này thì ở tạm đây đi đã, là ở tạm mấy phòng của tôi này. Lúc này là thứ hai tính sau, tại vì các bạn biết không, ở Tây Ban Nha thứ bảy chủ nhật là cái ngày mà người ta không động tay động chân làm cái gì cả. Làm việc cuối tuần ấy, nó như kiểu là bất hợp pháp ấy. Nó không phải bất hợp pháp, nhưng mà có nghĩa là người ta không ai làm gì vào cuối tuần cả. Đấy, tất cả những cái việc khác mẹ, hành chính các kiểu thì làm vào thứ hai. Nhưng mà sau đấy thứ hai đến thì bác lại bảo là bác nói chuyện với chồng bác, thì bây giờ chồng bác lại đổi ý, bảo là muốn kiểu giữ nguyên cái sự riêng tư ấy, cho nên là lại không cho thuê nhà được nữa. Thì bác có đi tìm nhà cho mấy đứa rồi, nhưng mà bác tìm mãi thì cũng không thấy chỗ nào cho thuê cả. Thì nếu mà bây giờ thấy ổn thì mấy đứa có thể chia cái phòng này ra để ở ấy. Đấy, thì bác sẽ kiểu giảm giá thuê nhà cho. Rồi bọn tôi kiểu ok ạ, chả có không có vấn đề gì cả, bọn cháu ở được. Rồi bác còn bảo là có gì bác sẽ kê thêm cho một cái giường ở đây, và một cái ghế mà có thể bật ra được làm giường để ở phòng khách ấy, để ngủ ở đấy. Xong rồi tôi bảo bác là bác ơi, hay là bây giờ mình mua một cái giường tầng đi. Thế là bác kiểu ý kiến hay đấy. Thế là xong bác mua cho cái giường tầng, bác mua cho cả cái ghế mà bật được ra làm giường ở phòng khách ấy. Mà rõ ràng phòng khách có một cái ghế rất là to, nó có thể nằm được như giường rồi cơ, nhưng mà bác vẫn mua thêm cho một cái ghế để bật ra làm giường. Đây tôi đang ngồi ở giường tầng trên này là của tôi, tầng dưới là của A3. Thì cái giường tầng này để vào trong phòng này thì thành ra là hợp lý, tại vì nó ép sát vào tường ấy. Thế bây giờ phòng nó rộng hơn luôn cả lúc đầu luôn. Bây giờ bọn tôi chia đôi cơn mơ. Bọn tôi ở đây, cả 3 đứa đều ở đây. Xong nói chung là bác thương bọn tôi như con cháu trong nhà luôn ấy. Kiểu tôi không thể tin được ấy, là bọn tôi lúc mà chuyển vào đây xong thì bọn tôi có đi xuống cái siêu thị Trung Quốc ở gần nhà để mua đồ ở đấy cho rẻ, mua đồ sinh hoạt ấy. Kiểu chỉ dám mua cốc nhựa thôi cho nó rẻ. Xong rồi về đến nhà thì thấy bác mua cho 3 cái cốc thủy tinh. Xong rồi bác mua thêm cho cả thìa. Xong rồi mua thêm cho 3 cái chảo. Xong rồi bác bảo là đây, dùng mấy cái này đi. Kiểu
đồ ở trong bếp các thứ ấy, bác bảo là chúng mày cứ dùng ấy, cứ dùng tự nhiên đi. Xong rồi bác thậm chí còn mua thêm cả đồ cho mà dùng ấy. À, bọn tôi kiểu hả, thật à, sao lại thế? Kiểu bọn tôi rất là sốc ý. Bác bảo là tại vì bọn tôi nhắc bác nhớ đến ngày xưa, cái năm bọn tôi sinh ấy, năm 2001 là năm mà bác đến đây, bác đến Tây Ban Nha ấy. Bác là nhập cư mà bác đến đây để học bằng tiến sĩ luật. Bác phải ngủ ở ga tàu ấy 2 đêm liền ấy, không biết đi đâu ấy. Xong rồi suốt tầm 1 tháng sau đấy là bác kiểu đi kiểu hết nhà này đến nhà kia để hỏi là có cho thuê nhà không, nhưng mà người ta kiểu không cho thuê ấy. Cho nên là bác rất là hiểu. Các chị trong nhà cứ bảo là đấy, bình thường á mẹ chị ờ, kiểu trầm tính lắm, xong rồi không hay biểu hiện cảm xúc, kiểu tình cảm các thứ đâu, nhưng mà cứ cứ kiểu thân thiết với mấy đứa ấy, tại vì bà bảo là mấy đứa kiểu nhắc bà nhớ đến ngày xưa ấy. Ôi, nghe kiểu ấm lòng chết luôn. Các chị trong nhà nhá cũng cực kiểu siêu thân thiện luôn. Có chị Leona, chị kiểu rất là extrovert ấy. Xong rồi chị hay kiểu thúc bọn tôi kiểu sống như những người Tây Ban Nha, đi kiểu party các thứ đi ấy. Chị còn bắt bọn tôi mỗi ngày phải nói chuyện với chị 30 phút để luyện tiếng. Các chị khác trong nhà thì không hay giúp kiểu làm bài tập. Rồi bác thì đúng kiểu bác như một người bà ấy các bạn ạ. Bác giặt quần áo cho bọn tôi, bác phơi quần áo cho bọn tôi, bác gấp quần áo cho bọn tôi, bác là quần áo cho bọn tôi, bác nấu ăn cho bọn tôi. Bác bảo là bây giờ mấy đứa bác biết là vào học là sẽ nặng lắm, không có thời gian mà nấu ăn đâu, nên là để bác nấu cho, cứ ăn đi, chỉ việc học thôi. Ui, tại sao kiểu người dưng nước lạ, người lạ, người từ nước khác. Ui, thực sự luôn ấy, tôi nghĩ là có khi có nhiều người Việt với nhau mà không được như thế đâu. Nhưng mà sang đây đúng kiểu là tôi nghĩ là tổ tiên tôi độ tôi mấy đời xong rồi tôi mới may được như thế này. Thế à, bây giờ bọn tôi được ở một quả nhà đầy đủ các thứ, chủ nhà tốt bụng, chăm bọn tôi như con, gần trường, gần trung tâm, gần tất cả các thứ kiểu dịch vụ các thứ xung quanh có đầy đủ cả, đi 50 mét đến siêu thị. Xong rồi xung quanh đấy có kiểu có hết ý, tất cả các thứ có hết ở đấy luôn. Với cái giá 150 ơ một tháng. Lấy đâu ra cái giá thuê 150 ơ một tháng? Kiểu nó là một cái rất là khó tin ý. Mà bây giờ cuộc sống nó cứ kiểu trôi kiểu từ từ chậm chậm, xong rồi chỉ việc phải lo về học hành thôi. Xong rồi thậm chí nhá, tôi nghĩ là tại vì trông tôi như thế này, thế là bác cũng hơi lo ấy. Bác là quần áo cho tôi, bác bảo là đi lên trường ăn mặc tử tế nhá, không phải chúng nó tưởng là mấy đứa đâu đường xó chợ đấy. Kiểu bác dùng từ gambero. Gambero có nghĩa là cái bọn cá biệt ấy, cái bọn nghịch nghịch ở trong trường. Tôi nghĩ là bác lo là tôi sẽ bị mọi người kỳ thị các thứ này kia. Đấy nên là xong rồi đi học về bác bảo là đi học thế nào. Xong rồi tôi bảo là thầy cô thích tóc cháu lắm. Thế là bác bảo ừ thế được rồi. Xong rồi kiểu mặc quần áo về hôm nay kiểu mặc kiểu bộ outfit trông rất là kiểu xinh tươi. Xong rồi bác bảo là đấy, kiểu señorita thì phải ăn mặc kiểu señorita nhá. Rồi mặc mặc thế này là đúng señorita rồi. Nghe yêu vãi thể. Đấy, nếu mà tôi nghĩ là cứ sống như thế này mãi trong vòng 6 tháng tới thì tôi sẽ bị lụy mất thôi. Tôi về Việt Nam tôi sẽ lụy. Tôi là một người rất là dễ lụy. Nhưng bây giờ kiểu cứ sống sung sướng như thế này, xong rồi cứ phải lo lắng về cái việc là sau này kiểu khi mình về mà mình không có được cuộc sống được như thế này nữa ấy. Ôi buồn lắm luôn ấy, thề. Buồn buồn không tả được luôn. Tôi nghĩ là video có thể kết thúc được ở đây rồi. Thì các bạn có thể subscribe, các bạn có thể share video này với những bạn khác nếu mà các bạn ấy muốn nghe kể chuyện tào lao, chuyện ấm lòng. Hoặc là các bạn có thể suggest cho tôi một số ý tưởng để làm những video khác. Ok vậy thôi. Adios, hasta luego.